Năm 1947, sau khi đưa Aero về căn cứ Roswell, quân đội Mỹ đã chứng kiến một điều hết sức bất ngờ. Chỉ có một mình Matilda O'Donnell McElroy, nữ y tá quân đội, là người có thể giao tiếp được với sinh vật ngoài hành tinh này. Không ai khác làm được. Bà Matilda kể lại rằng giao tiếp với Aero không phải bằng lời nói, mà là giao tiếp thông qua thần giao cách cảm. Những suy nghĩ của Aero vô cùng rõ ràng, sắc bén và mạnh mẽ. Dù là sĩ quan cao cấp của lực lượng viễn chinh The Domain, bà Matilda vẫn cảm nhận được Aero không cố tình che giấu bà về bất cứ điều gì. Bà Matilda nhận ra rằng Aero chỉ chịu mở lòng vì cô ấy đã cảm nhận được bà thực sự quan tâm đến cô ấy, không có ý đồ hại cô và sẵn sàng bảo vệ cô bằng mọi cách nếu có thể. Bà sẽ không cho phép bất cứ sự tổn hại nào xảy đến với cô ấy trong khả năng của mình. Giữa hai người dần hình thành một mối liên kết đặc biệt, gần như là sự tin tưởng. Bà Matilda gọi sinh vật ngoài hành tinh là cô ấy. Trên thực tế, sinh vật không có bất kỳ dấu hiệu nhận diện nào về giới tính, cả về sinh lý và tâm lý. Cô ấy có một sự hiện diện và phong thái khá mạnh mẽ, nữ tính. Tuy nhiên, về mặt sinh lý, sinh vật này khá vô tính và không có cơ quan sinh sản bên trong hoặc bên ngoài. Cơ thể của Aero giống như cơ thể của một búp bê hoặc người máy, không có các cơ quan bên trong hoặc hệ thống dây thần kinh chạy khắp cơ thể, nhưng chính bà cũng không thể hiểu nó hoạt động như thế nào. Cơ thể của Aero cực kỳ đặc biệt, tầm vóc và ngoại hình khá thấp, chiều cao chỉ khoảng 1 mét, da xám nhạt, đầu to, tay chân mảnh khảnh. Có 3 ngón trên mỗi bàn tay và bàn chân. Cơ thể có khả năng chịu đựng cao đối với những thay đổi về nhiệt độ, điều kiện khí quyển và áp suất. Các chi khá yếu và không có cơ bắp. Trong không gian không có trọng lực, cơ bắp là điều không mấy cần thiết. Vì trái đất có trọng lực nặng nên cơ thể cũng như đôi chân không thực sự phù hợp cho mục đích đó. Tuy nhiên, bàn tay và bàn chân lại khá linh hoạt và nhanh nhẹn. Không miệng, không mũi, không tai, đôi mắt to đen như thể có thể nhìn xuyên thấu linh hồn. Đây không phải cơ thể sinh học thông thường, mà là một dạng búp bê được điều khiển trực tiếp bởi linh hồn của Aero. Aero giải thích với bà Matilda rằng nó không phải là một cơ thể cơ học như một người máy, nhưng cũng không phải sinh học. Nó được dựng animate trực tiếp bởi cô ấy như một thực thể tâm linh, spiritual being hay linh thể. Về mặt kỹ thuật sinh học, bà có thể nói rằng cơ thể của Aero thậm chí không phải là một dạng sống sinh học với các tế bào. Đêm đó, căn cứ Roswell biến thành một tổ ong khổng lồ, vô cùng náo nhiệt. Đèn sáng trưng, camera, micro, máy ghi âm, thư ký, chuyên gia ngoại ngữ, giải mã mật mã, tất cả đều được huy động. Họ chuẩn bị kỹ càng để khai thác Aero. Điều nực cười là tại sao chúng ta lại cần đến micro khi mà việc giao tiếp không được thực hiện bằng lời nói. Và rồi, cuộc phỏng vấn đầu tiên chính thức bắt đầu. Cô có bị thương không? Không. Cô cần hỗ trợ y tế gì không? Không cần. Cô có cần thức ăn, nước uống hay chất dinh dưỡng gì không? Không. Cô có bất kỳ nhu cầu đặc biệt nào về môi trường, chẳng hạn như nhiệt độ không khí, hàm lượng hóa chất trong khí quyển, áp suất không khí hay cần loại bỏ chất thải không? Không, tôi không phải là sinh vật sinh học. Thực thể sinh học. Cơ thể hoặc tàu vũ trụ của cô có mang theo bất kỳ loại vi trùng hoặc ô nhiễm nào có thể gây hại cho con người hoặc các dạng sống khác trên trái đất không? Không có các mầm bệnh trong không gian. Chính phủ của cô có biết cô đang ở đây không? Không phải lúc này. Những người khác thuộc chủng loài của cô có đến tìm cô không? Có. Vũ khí của chủng loài cô mạnh đến mức nào? Vô cùng hủy diệt. Bà Matilda không hiểu bản chất chính xác của những loại vũ khí mà họ có thể có, nhưng bà không cảm thấy bất kỳ ý đồ xấu nào trong câu trả lời của Aero. Nó đơn giản là một lời tuyên bố mang tính thực tế. Tại sao tàu vũ trụ của cô lại bị rơi? Nó đã chịu ảnh hưởng bởi một sự phóng điện từ bầu khí quyển khiến cho chúng tôi bị mất kiểm soát. Tại sao tàu vũ trụ của cô lại hoạt động trong khu vực này? Điều tra về những đám mây cháy burning clouds, bức xạ và những vụ nổ. Tàu vũ trụ của cô bay bằng cách nào? Được kiểm soát bằng tâm trí, phản hồi lại các lệnh thông qua suy nghĩ. Tâm trí hay mệnh lệnh qua suy nghĩ là những từ tiếng Anh duy nhất mà bà Matilda có thể nghĩ ra để mô tả suy nghĩ, ý nghĩ, tư tưởng thought. Cơ thể của họ, theo bà nghĩ, được kết nối với tàu vũ trụ thông qua một hệ thống thần kinh điện nervous system, thứ giúp họ điều khiển nó bằng chính suy nghĩ của mình. Làm thế nào để những người như cô giao tiếp với nhau? Bằng tâm trí và suy nghĩ. Các từ mind và thought kết hợp cùng nhau là những từ tiếng Anh gần nhất mà bà Matilda có thể nghĩ ra. Tuy nhiên,
Bà thấy rất rõ ràng rằng họ giao tiếp trực tiếp với nhau từ tâm trí, giống như cách cô ấy đang giao tiếp với bà. Cô có ngôn ngữ viết hoặc các ký hiệu để giao tiếp không? Có. Cô đến từ hành tinh nào? The Domain, thế giới nơi sinh ra của The Domain. Vì bà Matilda không phải là một nhà thiên văn học, bà không có cách nào để tưởng tượng hay hiểu biết về các ngôi sao, thiên hà, chòm sao hay định hướng trong không gian. Ấn tượng mà bà nhận được là về một hành tinh ở trung tâm của một cụm thiên hà khổng lồ mà đối với cô ấy giống như là nhà hay nơi sinh ra. Từ The Domain là từ gần nhất mà bà Matilda có thể nghĩ ra để mô tả khái niệm, hình ảnh và suy nghĩ của E về nơi cô ấy đến. Nó có thể được hiểu như lãnh thổ hoặc lãnh địa. Tuy nhiên, bà chắc chắn đó không chỉ là một hành tinh, một hệ mặt trời hay một cụm sao, mà là một số lượng khổng lồ của các thiên hà. Chính phủ của cô sẽ cử đại diện đến gặp các nhà lãnh đạo của chúng tôi chứ? Không. Ý định của cô với trái đất là gì? Bảo tồn và bảo vệ tài sản của The Domain. Cô đã nghiên cứu được gì về các chính phủ trên trái đất và các cơ sở quân sự? Nghèo nàn và nhỏ bé, một hành tinh bị phá hủy. Tại sao các cô lại không muốn hiện diện và được biết đến bởi người dân trái đất? Xem, quan sát, không liên lạc. Bà Matilda có ấn tượng rằng việc tiếp xúc với người trên trái đất là không được cho phép, nhưng bà không thể nghĩ ra bất cứ từ nào để truyền đạt chính xác ấn tượng mà bà nhận được. Họ chỉ đang quan sát chúng ta. Người của cô đã từng đến thăm trái đất trước đây chưa? Quan sát định kỳ, lặp lại nhiều lần. Cô biết về trái đất bao lâu rồi? Rất lâu trước khi có loài người. Bà Matilda không chắc từ tiền sử prehistoric có chính xác hơn không, nhưng chắc chắn đó là một khoảng thời gian rất dài trước khi loài người tiến hóa. Cô biết gì về lịch sử các nền văn minh trên trái đất? Không hứng thú, ít quan tâm thời gian nhỏ bé. Câu trả lời cho câu hỏi này dường như khá mơ hồ. Tuy nhiên, bà Matilda nhận thấy rằng sự quan tâm của cô ấy đối với lịch sử trái đất không mạnh mẽ lắm, hoặc cô ấy không quan tâm nhiều đến nó. Tôi thực sự không nhận được câu trả lời cho câu hỏi này. Cô có thể mô tả thế giới quê hương của cô cho chúng tôi không? Một nền văn minh, văn hóa, lịch sử, hành tinh lớn, trù phú, nguồn lực dồi dào, tuân thủ, sức mạnh, kiến thức, sự sáng suốt. 2 ngôi sao, 3 mặt trăng. Tình trạng phát triển của nền văn minh của cô là gì? Cổ đại, ngàn tỷ năm, luôn luôn, trên tất cả những nơi khác, kế hoạch, lịch trình, tiến triển, thắng lợi, mục tiêu, ý tưởng lớn. Bà Matilda sử dụng số nghìn tỷ trillion bởi vì bà chắc rằng ý của Ero là về một con số rất lớn. Ý tưởng về khoảng thời gian mà cô ấy giao tiếp với bà vượt quá khả năng nhận thức của bà Matilda. Nó thực sự gần với ý tưởng về vô cực tính theo thời gian trái đất. Cô có tin vào Chúa không? Chúng tôi nghĩ nó là làm cho nó tiếp tục, luôn luôn. Bà Matilda chắc chắn rằng họ không hiểu khái niệm thần thánh hay thờ phụng như chúng ta. Bà cho rằng những người trong nền văn minh của cô ấy đều là những người vô thần. Ấn tượng của bà là họ đặt bản thân rất cao và rất tự hào về nó. Kiểu xã hội cô sống là như thế nào? Có trật tự, quyền lực, luôn luôn hướng về tương lai, sự điều khiển, phát triển. Đây là những từ gần nhất mà bà Matilda có thể dùng để mô tả ý tưởng về xã hội của họ. Cảm xúc của cô ấy khi truyền đạt câu trả lời này rất mãnh liệt, tươi sáng và nhấn mạnh. Suy nghĩ của cô ấy chứa đầy những cảm xúc khiến bà cảm thấy hân hoan, nhưng nó cũng khiến bà lo lắng. Còn những dạng sống thông minh nào khác ngoài cô ra trong vũ trụ không? Khắp mọi nơi, chúng tôi là cao nhất, vĩ đại nhất trong tất cả. Do vóc dáng nhỏ bé, bà Matilda chắc chắn rằng cô ấy không đang nói về sự cao nhất hay to lớn nhất về mặt ngoại hình. Một lần nữa, bản chất kiêu hãnh từ cô ấy được truyền đến bà như một thứ cảm giác thông qua suy nghĩ. Khi bản ghi được đưa ra ngoài, cả căn cứ Roswell như bùng nổ. Các tướng tá và sĩ quan tình báo vô cùng phấn khích. Cuối cùng họ cũng có được thông tin từ người ngoài hành tinh. Nhưng niềm vui đó nhanh chóng tan biến. Khi họ cố gắng cho thêm nhiều người vào phòng phỏng vấn để kiểm soát tình hình, Ero lập tức im bặt hoàn toàn. Không một suy nghĩ, không một hình ảnh, không một tín hiệu nào. Cô ấy ngồi bất động như một bức tượng đá xám lạnh. Họ thử mọi cách, đưa nhà ngoại cảm, chuyên gia tâm linh,
thậm chí mời một vị thầy Ấn Độ nổi tiếng, nhưng không ai giao tiếp được với Errol. Lúc này, họ mới kinh hoàng nhận ra một sự thật lạnh người. Errol chỉ chịu nói chuyện với một mình bà Matilda. Và từ khoảnh khắc đó, nữ y tá Matilda O'Donnell McElroy trở thành người quan trọng nhất cũng là nguy hiểm nhất trong toàn bộ căn cứ Roswell.